Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao có những người bước vào cuộc đời bạn chỉ để gieo khổ đau? Vì sao bạn càng tử tế, người khác càng dễ tổn thương bạn? Và tại sao sau tất cả những điều bạn đã làm cho họ, thứ bạn nhận lại chỉ là im lặng, hiểu lầm hoặc sự quay lưng? Đừng vội trách đời, đừng vội oán người, bởi có khi điều bạn đang mang trong tim không phải là lỗi của ai, mà là nghiệp của chính họ mà bạn đang gánh giùm. Chúng ta lớn lên giữa một xã hội không ai dạy ta cách buông bỏ nghiệp chướng của người khác. Ta được dạy phải giúp đỡ, phải hy sinh, phải bao dung, phải yêu thương vô điều kiện. Nhưng rất ít ai dạy ta rằng có những khổ đau không thuộc về ta, và nếu ôm giữ, ta sẽ tự thiêu rụi chính mình. Bạn có đang ôm giận ai đó? Có đang mang cảm giác tội lỗi vì không giúp được một người đang lún sâu vào bóng tối? Có đang cảm thấy mình thất bại vì không thể khiến ai đó thay đổi? Nếu có, thì video này là dành cho bạn. Hãy cùng tôi đi qua một hành trình sâu sắc, nơi bạn sẽ học được nghệ thuật buông xả, không phải để trở nên thờ ơ, mà để hiểu rằng lòng từ bi đích thực không bao giờ xuất phát từ việc hy sinh chính mình. Khổ theo Đức Phật không phải là bất hạnh. Khổ là bản chất của cuộc sống, là bóng của sự mong cầu không được toại nguyện, là phản ứng tâm khi chúng ta không chấp nhận những gì đang là. Người ta khổ vì kỳ vọng cha mẹ phải hoàn hảo, khổ vì muốn bạn đời luôn hiểu mình, khổ vì không chấp nhận việc ai đó quay lưng, phản bội, thay đổi. Nhưng cái khiến ta khổ không phải hành động của họ, mà là sự dính mắc vào hình ảnh họ nên là. Khi bạn đau vì ai đó không cư xử như mình mong, là bạn đang mang trên vai một thứ không thuộc về mình, nghiệp của họ. Nghiệp ấy có thể là sự ích kỷ, vô minh, nóng giận, tổn thương chưa được chữa lành từ nhiều kiếp, và bạn vô tình trở thành nạn nhân của điều chưa từng là lỗi của bạn. Vậy thì đâu là con đường thoát khổ? Là buông bỏ ảo tưởng rằng bạn có thể thay đổi người khác, là nhận ra bạn chỉ chịu trách nhiệm với tâm mình, không phải tâm người. Chúng ta không đến để gánh nghiệp cho ai, ta đến để hiểu nghiệp, thấu nghiệp, rồi từ bi với cả những người đang mang nghiệp nặng. Nhưng từ bi không có nghĩa là đồng hóa, không có nghĩa là chết chìm cùng họ trong bùn lầy. Từ bi thực sự là ánh sáng đứng bên bờ, vẫy gọi họ tỉnh thức dù họ có bước tới hay không. Ngày xưa, có một người gánh nước, mỗi ngày đi bộ rất xa, từ giếng về làng với 2 chiếc bình đựng nước buộc 2 đầu quan gánh. Một chiếc bình hoàn hảo, chỉ còn lại có một vết nứt lớn. Sau mỗi chặng đường dài, nước trong bình nứt luôn bị vơi một nửa. Chiếc bình nứt cảm thấy xấu hổ. Nó nói với người gánh nước: "Tôi xin lỗi vì luôn để nước chảy mất. Tôi không xứng đáng với công việc này." Người gánh nước cười: "Con không thấy rằng bên đường của con hoa dại mọc lên rực rỡ sao? Ta đã gieo hạt ở đó, và nhờ nước con rỉ ra mỗi ngày, cả đoạn đường ấy bây giờ trở thành vườn hoa." Đừng oán trách mình vì không hoàn hảo, cũng đừng oán người vì họ đang nứt vỡ. Có những người bước vào đời bạn chỉ để làm hoa nở bên đường, không phải để ở lại. Và bạn không phải là người gánh nước cả đời cho họ. Đôi khi, việc bạn cần làm nhất là đặt gánh nước xuống. Chúng ta cứ tưởng mình có thể giữ ai đó mãi bên mình, nhưng vô thường không xin phép. Nó đến như cơn gió, cuốn theo tất cả: niềm vui, hạnh phúc, niềm tin, và đôi khi cả những người ta yêu thương nhất. Khi ta không học cách buông bỏ, ta bám víu. Khi ta bám víu, ta đau. Và khi ta đau, ta trách. Ta trách người thay lòng, trách đời bất công, trách nghiệp nặng nề. Nhưng có lẽ ta chỉ đang trách một điều duy nhất: sự thật. Sự thật rằng mọi thứ đều thay đổi. Sự thật rằng ai cũng có hành trình riêng. Sự thật rằng không ai có thể ở lại mãi với ai. Chấp nhận sự thật không làm ta yếu đuối. Ngược lại, đó là sức mạnh nội tâm lớn nhất, sức mạnh của người đã hiểu vô thường, nhưng không vì thế mà tuyệt vọng. Buông bỏ không có nghĩa là bỏ rơi. Buông bỏ là yêu mà không ràng buộc, là thương mà không sở hữu, là giúp mà không khổ vì bị từ chối. Là bạn đứng đó tĩnh lặng và hiểu rằng ai rồi cũng phải tự bước qua nghiệp của họ. Bạn không thể làm thay, và bạn không cần làm thay. Và bạn biết không,
Có một điều mà ít ai nói với bạn, đôi khi buông bỏ người khác không phải vì họ sai, mà vì bạn đã hiểu họ không còn là người đồng hành trên hành trình trưởng thành tâm linh của bạn nữa. Sự buông bỏ sâu sắc nhất không đến từ sự thất vọng mà đến từ trí tuệ. Trí tuệ nhìn thấy mỗi người đều đang mang một tấm bản đồ nghiệp riêng. Bạn có thể trao họ ánh đuốc nhưng không thể bước giùm họ từng bước. Những người bạn thương, những người từng gắn bó sâu sắc, họ có thể sẽ quay lưng, thay đổi, làm tổn thương bạn. Nhưng đó là điều bình thường, không ai sai cả. Chỉ là đến lúc nghiệp giữa hai người đã trả dần, và đời đang dạy bạn học bài học cao hơn: buông bỏ mà không khổ đau, rời đi mà vẫn giữ lòng từ bi. Trong thế giới này không ai là của ai, ngay cả thân xác bạn đang ở cũng chẳng phải của bạn mãi mãi. Chúng ta đều chỉ đang đi ngang qua đời nhau như những làn gió, có lúc mát lạnh, có lúc cuồng phong, nhưng rồi cũng sẽ tan biến. Nếu bạn hiểu điều này, bạn sẽ thôi trách móc, thôi níu kéo, và khi ấy bạn sẽ thấy tự do. Tự do không phải là không yêu ai, mà là biết yêu mà không bị ràng buộc. Là bạn có thể đứng cạnh một người, thấy họ đau khổ, thấy họ đi sai đường, mà không cần kiểm soát, không cần cứu rỗi. Vì bạn hiểu, ai cũng có một thời điểm chín mùi để thức tỉnh, và đó không phải là thời điểm bạn chọn. Buông bỏ nghiệp chướng của người khác chính là dừng việc gánh lấy con đường của họ. Như thể đó là trách nhiệm của bạn, là dừng việc chịu đựng những cơn giận không đến từ bạn, những kỳ vọng không thuộc về bạn, những nỗi đau bạn không tạo ra. Và rồi một ngày, khi bạn đủ tĩnh lặng, bạn sẽ nhận ra bạn không cần phải tha thứ cho ai cả, bởi chẳng ai làm tổn thương bạn ngoài những kỳ vọng bạn tự dựng nên. Người ta chỉ sống theo bản chất của họ, bạn là người muốn họ khác đi. Có một câu chuyện cổ trong thiền tông kể về một vị thiền sư già. Ngài có một đệ tử trẻ, rất giỏi, rất thông minh, nhưng luôn mang trong mình nỗi buồn vì cha mẹ không chấp nhận con đường tu hành của anh. Một ngày nọ, người đệ tử hỏi: "Thầy ơi, con làm tất cả vì cha mẹ, nhưng họ chưa từng hiểu, chưa từng thương, chưa từng đồng cảm. Tại sao càng yêu thương, con càng bị tổn thương?" Vị thiền sư mỉm cười, không nói gì. Ngài đưa cho đệ tử một chiếc ly thủy tinh và bảo: "Con hãy rót nước đầy vào ly này, sau đó mang ra ngoài trời, giữ trong tay mà không được đánh đổ giọt nào, dù trời mưa, gió, nắng cháy." Người đệ tử cố gắng. Anh giữ chặt ly nước suốt một ngày dài. Tối về, tay anh run rẩy, vai đau nhức, lòng trĩu nặng. Thầy hỏi: "Con thấy sao?" Người đệ tử thở dài: "Mệt lắm, con thấy không thể giữ mãi được nữa." Thiền sư gật đầu: "Con đã hiểu rồi đấy. Tình thương không phải là giữ chặt. Tình thương là biết lúc nào cần đặt ly nước xuống, để tay được nghỉ, để tim được thảnh thơi." Người ta thường nghĩ từ bi là không bao giờ buông tay. Nhưng trong trí tuệ của Phật, từ bi thật sự là khi bạn buông tay mà lòng không oán hận, là khi bạn đặt ly nước xuống nhưng vẫn chúc phúc cho người khác dù họ đi hướng ngược lại bạn. Chúng ta không đến thế gian này để thay đổi ai. Chúng ta đến để học cách thương họ đúng cách. Và đôi khi cách thương yêu vĩ đại nhất chính là rời đi trong thinh lặng, nhường lại không gian cho họ tự gánh nghiệp của mình. Nghiệp một từ nghe có vẻ nặng nề, nhưng lại là một trong những giáo lý cốt lõi nhất mà Đức Phật để lại. Nghiệp không phải là sự trừng phạt. Nghiệp không phải là ai đó đáng bị khổ đau. Nghiệp đơn giản là kết quả của những hành động có ý thức trong quá khứ. Mỗi lời nói, mỗi suy nghĩ, mỗi hành vi đều gieo một hạt giống, và khi đủ duyên, hạt ấy trổ quả. Điều đáng sợ không phải là nghiệp trổ, mà là ta không nhận ra mình đang phản ứng với nghiệp của người khác bằng chính nghiệp của mình. Một người giận dữ bước vào đời bạn và bạn giận lại. Một người ích kỷ bước vào bạn khổ vì không được thương. Một người lừa dối bạn, bạn mất niềm tin vào toàn bộ thế giới. Họ gieo một, bạn gặt 10, vì bạn không chỉ nhận quả từ họ mà còn tạo thêm quả mới từ phản ứng của mình. Vậy thì giải thoát không đến từ việc tránh xa người xấu. Giải thoát đến từ việc không để hành vi của người khác tạo ra nghiệp mới nơi bạn. Bạn không thể chọn được ai bước vào đời mình, nhưng bạn có thể chọn giữ tâm ra sao khi họ đến,
và bước đi thế nào khi họ rời. Nếu bạn ôm sự tức giận của họ, bạn sẽ trở thành một phiên bản phản chiếu của tổn thương. Nếu bạn gồng mình làm người tử tế để được công nhận, bạn sẽ luôn kiệt sức vì không được đáp lại. Nếu bạn cố thay đổi người khác, bạn sẽ đau vì vô vọng. Tự do chỉ đến khi bạn trả lại cho mỗi người bài học của riêng họ. Không can thiệp, không cứu rỗi, không oán trách. Chỉ có tình thương tĩnh lặng, không điều kiện như mặt trời chiếu lên hoa và cả cỏ dại. Đã bao giờ bạn nhận ra chính những người khiến bạn đau đớn nhất lại là những người dạy bạn bài học quý giá nhất? Người phản bội dạy bạn buông chấp trước. Người vô tâm dạy bạn quay vào bên trong. Người ích kỷ dạy bạn giới hạn và tự trọng. Người rời bỏ bạn dạy bạn đứng vững một mình. Mỗi người đến trong đời bạn mang theo một thông điệp từ vũ trụ, và họ sẽ ở lại cho đến khi bạn hiểu được thông điệp đó. Khi bạn đã học xong, họ sẽ ra đi. Bạn không cần phải níu giữ người đến, vì họ chỉ là người đưa thư. Họ không phải là nội dung của lá thư. Lá thư nằm trong trái tim bạn là bài học bạn phải học về yêu thương, về giới hạn, về tha thứ, về chính mình. Buông bỏ không có nghĩa là kết thúc. Buông bỏ là khởi đầu cho một tầng sâu mới trong nhận thức. Khi bạn không còn trách người khác vì những gì họ làm, bạn bắt đầu thấy bản chất thật của họ cũng chỉ là một tâm thức đang đi tìm ánh sáng trong vô minh, trong lạc lối. Và chính bạn cũng đang như vậy. Chúng ta đều là những linh hồn học hỏi va vấp tổn thương, trưởng thành qua từng lần bị bỏ rơi, từng lần bị hiểu lầm, từng lần không được đáp lại. Thứ ta học được không phải là cách khiến người khác yêu thương mình, mà là cách yêu chính mình mà không cần được người khác công nhận. Học cách buông bỏ nghiệp chướng của người khác cũng chính là học cách dừng lại trước khi tâm mình bị kéo vào vòng xoáy mà họ đang mắc kẹt. Là học cách đứng bên bờ sông, nhìn người khác vùng vẫy giữa dòng mà không nhảy xuống cứu, khi biết rõ bạn không biết bơi và họ cũng chưa muốn được cứu. Đau đớn nhất không phải là thấy ai đó khổ. Đau đớn nhất là thấy họ khổ mà vẫn không buông được hy vọng rằng mình có thể làm gì đó để cứu lấy họ. Bạn đã bao lần như thế? Bao lần đánh mất chính mình vì cố cứu một người không muốn thay đổi? Bao lần hy sinh lòng tin, thời gian, cảm xúc chỉ để rồi bị xem như điều hiển nhiên? Bao lần đau đến nghẹt thở vì cứ tin rằng tình thương chân thành có thể thay đổi được tất cả? Không đâu, không phải tình thương nào cũng chữa được khổ đau của người khác. Vì có những vết thương cần được chữa lành từ bên trong chính họ. Vì có những nghiệp chướng chỉ có thể tan đi khi họ thật sự muốn thức tỉnh. Bạn chỉ là người gieo duyên, không phải vì Phật của họ, không phải ánh sáng họ chưa sẵn sàng đón nhận. Và vì thế, bạn phải học cách lùi lại để ánh sáng ấy không bị dập tắt bởi sự cưỡng cầu. Có một câu chuyện xưa trong Kinh Jataka kể rằng, một hôm nọ, Đức Phật và các vị đệ tử đang hành thiền trong rừng, thì một người đàn ông đến, khóc nức nở, gục xuống dưới chân Ngài. Ông nói: Bạch Thế Tôn, con đã yêu thương hết mình, hy sinh tất cả cho con trai mình, nhưng nó giờ đây lại cãi lời, rời bỏ con, quay lưng đi theo con đường tội lỗi. Con đau khổ, con thất vọng, con oán hận nó và cả chính bản thân con. Đức Phật lặng lẽ nhìn ông rồi nói: Ông có thể mang nước từ một con suối lên đỉnh núi không? Người đàn ông thưa: Không, Bạch Thế Tôn, nước luôn chảy xuống, không thể đi ngược. Phật dạy cũng vậy, không thể đổ nước vào một chiếc ly đã úp ngược. Nếu con trai ông chưa sẵn sàng mở lòng, chưa sẵn sàng tiếp nhận, thì dù tình thương ông có lớn đến đâu, nó cũng sẽ trôi đi như nước chảy khỏi tay. Và rồi Ngài kết luận: thương mà không trí tuệ thì thành trói buộc, giúp mà không buông xả thì thành khổ đau. Điều mà không hiểu thì là cách nhanh nhất để cả hai cùng lạc lối. Bài học ấy hơn 2000 năm vẫn còn nguyên giá trị. Bạn không thể đổ tình thương vào một tâm hồn đang khước từ, không thể trao ánh sáng cho một người vẫn còn yêu bóng tối, và nhất là không thể gánh lấy nghiệp chướng của người khác mà không làm tổn hại đến chính mình. Thế giới này không cần thêm
những người hy sinh bản thân để trở thành vị cứu tinh cho người khác. Thế giới này cần những người giữ được sự sáng suốt trong tình thương, cần những người biết khi nào nên nắm tay và khi nào nên buông tay. Bạn hãy tưởng tượng mình là một cái cây. Nếu bạn cứ dồn nước cho rễ người khác, bạn sẽ khô héo. Nếu bạn cứ vươn tán để che nắng cho người khác, bạn sẽ không còn ánh sáng để quan hợp. Yêu thương không phải là chết vì nhau. Yêu thương là cùng sống và cùng trưởng thành. Nếu một người chỉ hút năng lượng của bạn, chỉ khiến bạn mệt mỏi, chỉ khiến bạn cảm thấy mình không đủ, thì đó không phải là yêu thương. Đó là một dạng nghiệp. Buông bỏ nghiệp ấy không có nghĩa là từ bỏ người kia, mà là từ bỏ sự dính mắc, là từ bỏ cái tôi muốn được công nhận, là từ bỏ ảo tưởng rằng nếu mình đủ tốt, người đó sẽ thay đổi. Bạn tốt đến đâu không quyết định được sự thức tỉnh của người khác. Chỉ khi họ đau đủ, họ mới muốn nhìn lại. Chỉ khi họ sẵn sàng, họ mới chịu mở lòng. Còn bạn, việc bạn cần làm không phải là kiên trì ở lại, mà là can đảm rời đi. Khi ở lại chỉ khiến cả hai sa lầy trong nghiệp lực. Một sự thật mà ít ai dám đối diện. Có những người sinh ra chỉ để làm bài học cho bạn, không phải để đồng hành, không phải để ở lại, mà là để bạn học cách yêu trong buông bỏ, thường trong tỉnh thức, giúp trong giới hạn. Có thể đó là cha mẹ, có thể là người bạn đời, có thể là con cái bạn, có thể là một người bạn thân từng rất gắn bó. Bạn đã làm hết sức, bạn đã chịu đựng rất lâu, bạn đã hy sinh không ngơi nghỉ. Nhưng đến một lúc bạn cần thành thật với chính mình. Bạn có còn là chính bạn không? Bạn có còn bình an khi ở cạnh họ? Bạn có đang nuôi lớn ánh sáng trong tim mình, hay đang để nó lụi tắt từng ngày vì cố gắng duy trì một điều đã cạn? Nếu câu trả lời là không, thì đã đến lúc bạn cần rời đi. Không phải để dứt tình, mà để giữ gìn tình thương còn lại trước khi nó biến thành giận dữ, oán trách và tội lỗi. Một người trưởng thành tâm linh là người biết đặt ranh giới mà không cảm thấy tội lỗi. Là người dám nói tôi không thể tiếp tục thế này mà không cần giải thích quá nhiều. Là người hiểu rằng tình thương không bao giờ đi kèm sự hy sinh bản thân đến mức hủy hoại chính mình. Nếu bạn vẫn đang sống với cảm giác mình là người duy nhất giữ gìn mối quan hệ này, thì bạn cần nhìn lại. Có phải bạn đang gồng lên để duy trì một thứ nên để nó tan đi? Bạn không thể giữ một mối quan hệ chỉ bằng một phía, cũng như không thể chèo một chiếc thuyền chỉ với một mái chèo. Buông bỏ là khi bạn chấp nhận rằng không phải mọi kết nối đều phải kéo dài, không phải ai đến cũng sẽ ở lại, và không phải mối quan hệ nào kết thúc cũng là thất bại. Có khi đó là sự khởi đầu của một bạn mới sâu sắc hơn, sáng suốt hơn, yêu chính mình hơn. Có những mối nhân duyên trong đời giống như một cơn mưa lớn. Khi đến, nó làm dịu mát tâm hồn, tưới tẩm những hạt giống yêu thương tưởng chừng đã khô cạn. Nhưng nếu bạn cố giữ mưa lại mãi trong tay, bạn sẽ chỉ còn lại nước đọng, úng ngập và nỗi lạnh lẽo. Đừng trách cơn mưa vì không ở lại. Hãy biết ơn vì nó đã đến. Và hãy mỉm cười khi nó đi, như một người đã hiểu vô thường là bản chất của tất cả. Người có mặt hôm nay trong đời bạn có thể là người từng khiến bạn đau khổ vô cùng trong quá khứ. Cũng có thể là người bạn từng thương tha thiết ở một kiếp nào đó. Và nếu hôm nay họ lại khiến bạn tổn thương, thì có thể đó là cơ hội để bạn hóa giải một mối nợ cũ. Phật từng dạy rằng nếu ai đó làm khổ bạn, đừng vội oán hận. Có thể bạn đã từng gieo khổ cho họ ở kiếp trước. Này, họ đến để đòi nợ, bạn trả đi với lòng bình an, nghiệp sẽ tan. Và cũng như vậy, nếu ai đó đến mà bạn không thể giúp họ thoát ra khỏi khổ đau, thì cũng đừng buồn. Bạn chỉ có thể giúp một linh hồn khi họ mở lòng tiếp nhận. Nếu họ chưa sẵn sàng, hãy để nghiệp họ được chính họ gánh lấy, đừng dành làm thay. Buông bỏ không phải là lạnh lùng. Buông bỏ là tôn trọng hành trình riêng của mỗi người.
là đứng bên lề, giữ lòng từ bi, nhưng không bị kéo vào vòng xoáy lặp lại của khổ đau. Có một hình ảnh rất đẹp trong thiền tông. Một thiền sinh đến gặp thiền sư và than thở: "Thưa thầy, con càng tu càng cô đơn. Người ta rời xa con, họ nói con thay đổi, con không còn như trước, con thấy buồn, con thấy sợ." Vị thiền sư mỉm cười, lấy một ly nước đục ngầu đặt xuống bàn rồi nói: "Con đừng khuấy nữa, để yên, rồi sẽ thấy." Một lúc sau, nước lắng lại, trong vắt cặn lắng xuống đáy. Ngài nói: "Khi con dừng lại, người thật sẽ hiện ra. Khi tâm con trong, những ai còn ở lại sẽ là người cần ở lại. Người rời đi là vì họ không còn nhìn thấy chính họ trong con nữa. Đó không phải lỗi của ai, chỉ là nhân duyên đã hết." Bạn cũng vậy. Trên hành trình trưởng thành tâm linh, bạn sẽ đánh mất nhiều người, nhưng rồi bạn sẽ tìm lại được chính mình. Và khi bạn đủ yên, những người phù hợp sẽ tự tìm đến. Đừng níu kéo những cánh chim đã chọn bầu trời khác. Hãy là vòm cây đủ rộng, đủ sâu, đủ yên để chào đón những cánh chim thực sự cần bóng mát từ bạn. Và bạn có biết vì sao đôi khi chúng ta buông không được? Vì ta nghĩ nếu mình rút lui, người kia sẽ không có ai giúp. Nếu mình không ở lại, họ sẽ ngã quỵ. Nếu mình không chịu đựng, họ sẽ bị bỏ rơi. Nhưng bạn quên mất một điều: bạn không phải là Thượng Đế. Bạn không thể cứu cả thế giới nếu chính bạn còn chưa cứu được tâm mình. Thứ bạn đang gọi là yêu thương có khi là bản ngã đôi lúc. Một phần trong bạn đang muốn làm người hùng, người chữa lành, người không thể thiếu. Nhưng tình thương thật sự luôn đi kèm với sự khiêm nhường. Bạn giúp khi cần và lùi lại khi nên. Bạn hiện diện bằng ánh sáng, không phải để chiếu rọi mà để nhắc người kia nhớ. Họ cũng có một ánh sáng bên trong, và họ phải tự thắp nó lên. Nếu bạn cứ giữ họ mãi trong vòng tay, họ sẽ không bao giờ học cách đứng dậy. Nếu bạn cứ gánh lấy nỗi đau của họ, họ sẽ chẳng bao giờ bước qua bài học của chính mình. Bạn không được sinh ra để thay đổi ai. Bạn được sinh ra để trở thành chính mình, phiên bản toàn vẹn nhất. Và đôi khi, để toàn vẹn, bạn phải dám rút lui khỏi những nơi khiến tâm bạn ngày một hoen ố. Có người từng hỏi tôi: làm sao để biết đã đến lúc nên buông bỏ? Tôi trả lời: khi bạn không còn là bạn. Khi bạn thấy lòng mình cạn dần yêu thương, chỉ còn lại sự gắn gượng. Khi bạn nghe thấy tiếng thở dài nhiều hơn tiếng cười. Khi bạn nhìn vào mắt người kia mà không còn thấy ánh sáng, chỉ thấy một chiếc gương phản chiếu sự chịu đựng. Khi đó, buông bỏ không còn là lựa chọn. Nó là nhu cầu, là lối thoát cuối cùng để bạn còn giữ được chút ánh sáng còn lại trong tâm. Bạn có thể từng yêu người ấy bằng tất cả những gì mình có. Nhưng tình yêu không phải là lý do đủ để giữ mãi một điều đã không còn nuôi dưỡng sự sống trong bạn. Buông bỏ là khi bạn dám bước khỏi một vùng quen thuộc dù trái tim còn nặng. Là khi bạn chọn chính mình không phải vì ích kỷ, mà vì đó là điều tử tế nhất bạn có thể làm cho cả hai. Buông bỏ không phải là chối từ tình thương, mà là giữ cho tình thương còn được nguyên vẹn, không bị biến dạng thành oán hận, dằn vặt hay sự hy sinh mù quáng. Có những lúc bước đi là biểu hiện cao nhất của lòng từ. Bởi nếu ở lại mà cả hai cùng đau, thì tình thương ấy đang tự thiêu rụi chính mình. Trong một buổi giảng pháp năm xưa, có người hỏi Đức Phật: làm sao để sống mà không đau khổ bởi người khác? Ngài không trả lời bằng một định nghĩa dài dòng, mà đưa lên một chiếc lá đang rơi, nhẹ nhàng đáp xuống mặt đất và nói: cũng như chiếc lá, khi đủ gió, đủ mùa, nó rơi. Không giận cây, không trách đất, không lưu luyến cành, chỉ rơi đúng lúc và bình yên. Thái độ sống ấy chính là con đường thoát khổ. Không phải gạt bỏ người khác ra khỏi đời mình một cách lạnh lùng, mà là cho phép họ đi qua đời mình như chiếc lá đi qua mùa. Có mặt, đủ, rồi tan. Một điều kỳ lạ là càng yêu thương ai đó, ta càng sợ mất họ. Càng muốn giữ, ta càng đau. Càng muốn thay đổi, ta càng thất vọng.
Bởi ta yêu chưa đúng cách. Ta yêu với điều kiện, với mong cầu, với ý nghĩ tôi vì bạn nên bạn phải vì tôi. Nhưng yêu theo cách đó không phải là yêu. Đó là sự kiểm soát được che giấu trong vỏ bọc của hy sinh. Bạn không cần trở thành người cứu rỗi ai cả. Bởi mỗi người đều có Phật tánh. Mỗi người đều phải tự tìm thấy con đường của mình. Nếu bạn yêu ai, hãy yêu như mặt trời yêu hoa, chiếu rọi, sưởi ấm nhưng không ép nở. Không cần đáp lại, không cần giữ lại, không cần trở thành lý do để họ thay đổi. Bởi ánh sáng thật sự chỉ có thể chạm đến người khác khi bạn không dùng nó để khiến họ thấy họ sai. Và rồi một ngày nào đó bạn sẽ nhìn lại những năm tháng cũ, nơi bạn đã từng khóc vì một người không hiểu bạn, tổn thương vì một người không trân quý bạn, hy sinh vì một người không biết cách đón nhận. Bạn sẽ nhìn lại không phải bằng sự nuối tiếc, mà bằng lòng biết ơn. Vì nhờ họ bạn mới học được cách yêu mà không đánh mất mình. Biết ơn vì nhờ họ bạn mới hiểu được giá trị của tĩnh lặng, của ranh giới, của từ bi có trí tuệ. Bạn sẽ nhìn họ bằng đôi mắt dịu dàng, không phải vì họ thay đổi, mà vì bạn đã lớn lên. Bạn đã hiểu ra rằng không phải ai cũng có thể đi cùng mình đến hết cuộc đời. Và điều đó không có nghĩa là tình thương đó không thật. Có khi những tình thương ngắn ngủi lại dạy ta những bài học dài lâu. Những chia ly bất ngờ lại khiến ta tỉnh thức sâu sắc. Những người khiến ta tổn thương nhất lại là người góp phần đưa ta về gần hơn với chính mình. Nếu bạn đang đọc những dòng này trong một đêm dài không ngủ, nếu bạn đang cảm thấy mình đang gồng gánh quá nhiều vai trò, nếu bạn thấy lòng mình lạc lõng, trống rỗng, bất lực vì không thể cứu lấy người mình thương, thì xin hãy thở sâu và nghe thật kỹ lời tôi sắp nói. Bạn không sai khi yêu thương ai đó, nhưng bạn cần học lại cách yêu thương mình trước. Không phải để ích kỷ, mà để giữ được chính bạn trong thế giới đầy những nghiệp chướng chồng chéo và rối rắm này. Hãy ngồi xuống, đặt tay lên tim và hỏi mình có đang sống thật với chính mình không? Nếu câu trả lời là không, hãy dừng lại. Không ai đáng để bạn đánh mất mình. Không một mối quan hệ nào nên tồn tại nếu nó khiến bạn phải dối lòng mỗi ngày. Không một nghiệp duyên nào bắt bạn phải gánh trọn nếu bạn đã làm tròn bổn phận, đã yêu bằng cả trái tim, đã đi đến tận cùng khả năng. Từ đó trở đi là việc của họ, không còn là việc của bạn nữa. Người giác ngộ không phải là người không bao giờ buồn, không bao giờ bị tổn thương. Người giác ngộ là người biết buồn đúng lúc, biết dừng đúng chỗ, biết yêu đúng cách và biết rời đi trong bình an. Đức Phật từ bỏ cung vàng điện ngọc không phải vì Ngài chán đời. Ngài rời đi vì hiểu không thể cứu thế gian bằng việc sống trong những cái bẫy mà thế gian tạo ra. Ngài chọn lặng lẽ, chọn con đường không ai đi, chọn đứng ngoài vòng quay của ham muốn, oán giận, dính mắc. Và rồi từ nơi trống rỗng nhất Ngài tìm được sự tròn đầy. Từ nơi cô tịch nhất Ngài tìm được trí tuệ sáng chói nhất. Từ nơi không còn muốn cứu ai, Ngài trở thành người khai sáng cho muôn loài. Vậy bạn thì sao? Bạn có dám dừng lại để thật sự nhìn vào bên trong không? Bạn có dám một lần buông bỏ tất cả những gì không còn nuôi dưỡng tâm mình không? Bạn có can đảm quay về với chính bạn, không cần một ai đi cùng? Nếu có, thì chúc mừng bạn. Bạn đang bước từng bước trên con đường của giác ngộ. Con đường của những người không cần phải thắng ai, mà chỉ cần chiến thắng được sự dính mắc trong chính mình. Bạn có thể từng nghĩ rút lui là thất bại, buông tay là đầu hàng, không cố nữa là yếu đuối. Nhưng trong trí tuệ của Đạo Phật, đôi khi chính sự rút lui lại là hành động can đảm nhất. Bởi nó đòi hỏi bạn phải đối diện với bản ngã, ham kiểm soát, phải vượt qua nỗi sợ bị bỏ lại, phải chấp nhận rằng mình không thể và cũng không nên làm mọi thứ cho tất cả mọi người. Có một đoạn trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy: tâm an
thì tất cả an, tâm loạn thì tất cả đảo điên. Người có tâm loạn, dù có đi đâu cũng kéo theo bão tố. Người có tâm an, dù ở giữa khổ đau cũng tựa như mặt hồ lặng gió, phản chiếu trời xanh. Vậy thì điều bạn cần cứu, điều bạn cần bảo vệ không phải là người kia, không phải là mối quan hệ kia, mà là tâm bạn. Đó mới là cốt lõi. Tâm an thì nghiệp tan, tâm sáng thì nghiệp lặng. Tâm biết buông thì nghiệp không có chỗ bám vào. Bạn hãy thử tưởng tượng, nếu mỗi người đều biết giữ tâm mình vững vàng như núi, trong sáng như nước, nhẹ nhàng như mây, thì còn ai có thể gieo khổ vào đời nhau? Không ai cả. Thế nhưng bạn không thể bắt ai khác phải tu tập, không thể thay ai giữ tâm cho vững, không thể ép ai từ bỏ nghiệp cũ, cũng không thể đốt giai đoạn giúp họ thức tỉnh. Mỗi người cần thời gian, mỗi linh hồn có lộ trình riêng. Bạn chỉ nên là một nhân duyên tốt lành trong hành trình đó, không hơn. Đôi khi, điều từ bi nhất bạn có thể làm cho người khác là để họ chạm đáy, là không cứu để họ tự học bài học, là không xen vào để họ tự gánh hậu quả, là không nói thêm lời nào để im lặng làm thầy. Như một bác sĩ biết rõ, nếu bệnh nhân chưa chịu uống thuốc, chưa muốn điều trị, thì mọi toa thuốc, mọi nỗ lực chỉ là vô ích, thậm chí có thể làm tổn thương nhiều hơn. Bạn hãy sống như một cánh rừng xanh, lặng, không cầu ai bước đến. Ai cần sẽ tự tìm về, ai đủ duyên sẽ dừng lại, nghỉ ngơi. Còn bạn chỉ cần giữ rừng trong lành, không vì ai đến mà nở hoa nhiều hơn, không vì ai đi mà úa tàn trong hờn dỗi. Hãy tự hỏi lòng mình một câu: nếu tôi không phải là người cứu người khác thì tôi là ai? Nếu bạn cảm thấy trống rỗng khi không được ai cần đến, đó là dấu hiệu bạn đang sống bằng vai, không phải bằng tâm. Vai nào rồi cũng đến lúc phải cởi bỏ. Tâm thì luôn có đó như một dòng chảy tĩnh lặng. Người tu không phải là người bỏ thế gian. Người tu là người ở giữa thế gian mà không để thế gian làm mình vẫn đục. Người ấy biết ai đến hoan hỷ đón, ai đi nhẹ nhàng tiễn. Ai làm khổ mình thì ngồi xuống, quay vào bên trong mà nhìn lại, tại sao ta lại để điều đó xảy ra. Chánh niệm là vậy, không phải là chạy trốn cảm xúc, mà là nhìn thẳng vào chúng, không sợ hãi, không đè nén, không phản ứng, không đổ lỗi. Chỉ đơn thuần thấy rõ và buông. Và bạn sẽ nhận ra không ai làm bạn khổ ngoài chính bạn. Không ai khiến bạn tổn thương ngoài kỳ vọng bạn đặt lên người khác. Không ai trói buộc bạn ngoài sợi dây bạn tự buộc quanh tim mình, rồi gọi đó là trách nhiệm hay tình thương. Khi bạn buông đúng lúc, buông đúng cách, một điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Không những bạn được giải thoát, mà người kia cũng được giải thoát. Bởi có thể chính sự hiện diện của bạn, dù với ý tốt, đã vô tình khiến họ không đối diện với nghiệp của chính mình. Họ dựa vào bạn, bám vào bạn, trốn tránh bài học cần học. Và bạn tưởng rằng mình đang giúp, thật ra lại khiến họ xa dần ánh sáng tự thân. Buông là để cả hai cùng trưởng thành, cùng rũ bỏ những vai diện, cùng trở lại là chính mình trọn vẹn, sáng suốt, không ràng buộc. Hãy tin rằng ai đủ duyên sẽ quay lại, ai chưa đủ duyên sẽ học bài học qua những con đường khác. Còn bạn cứ tiếp tục đi với trái tim không oán hận và bàn tay không níu kéo. Đó là lòng từ bi đã thấm đẫm trí tuệ. Đó là tình thương không còn đau nữa, vì nó không chờ hồi đáp, không cần kiểm soát. Chỉ có một điều duy nhất: tự do. Và nếu bạn vẫn còn loay hoay, vẫn chưa biết làm thế nào để buông, để tha thứ, để rời đi mà không thấy mình là kẻ thất bại, hãy làm điều này. Ngồi thật yên, hít sâu và nói với chính mình: tôi đã làm hết lòng, tôi đã yêu hết dạ, tôi đã kiên nhẫn đủ lâu, và giờ là lúc tôi quay về với chính mình. Bạn có quyền trở về, có quyền được yên, có quyền ngưng làm người gánh vác mọi tổn thương của người khác. Không ai trách bạn.
Không có vị Phật nào yêu cầu bạn hy sinh đến tan nát như vậy. Không có chân lý nào buộc bạn phải đánh đổi sự bình an của mình để duy trì những điều đã không còn lành lặn. Bạn không phải là ánh sáng duy nhất của người khác. Bạn chỉ cần giữ ánh sáng của chính mình không tắt. Vì biết đâu, chính điều đó lại là ngọn đuốc dẫn đường cho họ sau này. Có một điều rất sâu sắc mà người chưa từng trải qua sẽ khó hiểu, rằng đôi khi chính những người bạn thương nhất lại là những người bạn phải học cách rời xa sớm nhất. Không phải vì bạn không còn yêu họ, mà vì bạn đã hiểu yêu là buông khi tình yêu ấy không còn làm cả hai nở hoa. Tình thương không trưởng thành thì trở thành dây leo. Con người có trí tuệ sẽ chọn làm rễ. Rễ thì lặng thầm nuôi dưỡng, còn dây leo thì quấn chặt, đòi hỏi, đè nặng. Có một câu nói trong thiền ngữ xưa: không ai trói được bạn ngoài chính bạn, không ai cứu được bạn ngoài chính bạn. Bạn không phải cứu thế giới. Bạn chỉ cần giải thoát chính mình khỏi những vai diễn khiến tim bạn ngày một kiệt quệ. Chính trong khoảnh khắc bạn đặt xuống gánh nặng, thế giới của bạn bắt đầu thay đổi. Bạn sẽ thấy mình nhẹ đi. Không phải vì mọi việc đều êm đẹp hơn, mà vì bạn không còn mang theo những thứ không thuộc về mình nữa. Bạn không còn trốn tránh sự thật. Bạn không còn giả vờ rằng mình ổn khi không ổn. Bạn không còn giữ lại những người ở cạnh mình chỉ vì sợ trống vắng. Bạn bắt đầu học cách bước một mình, nhưng lòng không còn cô đơn. Vì bạn đã có mặt cho chính mình, và điều đó là đủ. Rồi một sáng nào đó, bạn thức dậy, không còn mong tin nhắn của ai đó, không còn kiểm tra xem họ có nhớ bạn hay không, không còn nghĩ nếu mình khác đi, có lẽ mọi chuyện đã khác. Bạn chỉ đơn giản hít vào một hơi thật sâu và thở ra cùng một sự thanh thản bạn chưa từng biết tới. Không vì ai, không cần ai, chỉ là chính bạn trong khoảnh khắc ấy đã thực sự quay về. Lúc đó bạn sẽ hiểu mọi tổn thương, mọi giằng xé, mọi nước mắt trong quá khứ đều có giá trị. Chúng không vô nghĩa. Chúng chính là chiếc chìa khóa để mở cánh cửa đưa bạn trở về nhà, nơi nội tâm bạn đủ rộng để chứa cả giông bão và bình yên. Bạn sẽ bắt đầu thấy lòng mình dịu hơn khi nhìn thấy người kia. Không còn cay đắng, không còn hối tiếc. Chỉ là một cái gật đầu trong im lặng, như những linh hồn đã đi qua bài học của nhau. Và bạn bước tiếp, không mang theo oán hận, cũng không mang theo ảo tưởng, chỉ mang theo một bài học sâu sắc. Yêu đúng cách luôn bao gồm cả việc biết lúc nào phải rời đi. Bạn có thể đã từng hy vọng rất nhiều, đã từng đặt niềm tin rất lớn vào ai đó, đã từng nghĩ chỉ cần bạn đủ tốt, mọi chuyện sẽ tốt đẹp. Nhưng cuộc sống không vận hành theo cách đó. Có những mối quan hệ được sinh ra để kết thúc. Có những đoạn đường cần đi một mình. Có những người đến chỉ để dạy bạn học cách yêu chính mình sau cùng. Và đó là bài học quan trọng nhất. Bởi khi bạn yêu được chính mình, bạn sẽ không còn cần ai công nhận nữa. Bạn sẽ không còn làm mọi thứ để được ở lại trong đời ai đó. Bạn sẽ không còn cố gắng duy trì những điều đã mục rửa. Bạn chỉ cần trung thực với chính mình. Và từ nơi trung thực ấy, mọi hành động đều trở nên trong sáng. Bạn không còn chịu đựng để được thương. Bạn không còn im lặng để giữ hòa khí. Bạn không còn gồng lên để làm người tốt trong mắt ai khác. Bạn chỉ sống nhẹ như mây, tự tại như thiền hành. Và khi ấy bạn sẽ hiểu điều này. Buông bỏ nghiệp chướng của người khác không phải là lạnh lùng, mà là lòng từ bi đã trưởng thành. Bạn không còn muốn sửa chữa ai. Bạn không còn muốn cứu chuộc ai. Bạn không còn cần một vai diễn nào nữa. Vì bạn đã nhìn thấy bản chất. Tất cả những ai bước vào đời ta đều mang theo một mảnh nghiệp. Và khi nghiệp đã hết, họ sẽ rời đi. Việc níu giữ chỉ kéo dài đau khổ cho cả hai phía. Thay vì cố giữ,
hãy chắp tay niệm thầm: cảm ơn vì đã đến. Cảm ơn vì đã dạy tôi yêu, dạy tôi đau, dạy tôi buông. Giờ thì tôi thả bạn đi như thả một cánh chim về lại bầu trời của nó. Người giác ngộ không cần phải sở hữu ai. Người giác ngộ chỉ cần giữ tâm mình không bị trói buộc. Vì sự tự do nội tâm ấy mới là nền tảng của từ bi thật sự. Từ bi không phải là ở lại bằng mọi giá. Từ bi là yêu bằng cách để người kia có quyền không cần mình nữa. Và giờ khi bạn đã đi qua hết tất cả những lớp sóng cảm xúc ấy, điều còn lại chỉ là tĩnh lặng. Không phải sự lạnh lẽo, mà là một vùng trời trong vắt sau cơn bão, nơi bạn có thể ngồi một mình giữa đêm, mỉm cười vì trái tim mình vẫn đập và không còn bị ai làm nó lệch nhịp nữa. Bạn đã đi qua con đường dài không để quên ai, mà để nhớ lại chính mình. Giờ đây bạn không còn sợ mất ai, vì bạn biết ai thuộc về mình sẽ ở lại. Ai rời đi đều mang theo bài học, và ai không bao giờ đến cũng không cần đến nữa. Tất cả đã đủ. Tất cả đều đúng như nó phải là. Hãy khép lại những tháng năm đầy giằng co ấy bằng một cái ôm thật chặt dành cho chính mình. Một lời thì thầm thật khẽ: mình đã trở về. Và lần này mình sẽ không bỏ rơi bản thân nữa.